Hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách cài đặt để khi vào số lùi mà vẫn có âm thanh trên màn Dragonite nhé. Đầu tiên thì anh em vào cài đặt này, vào cài đặt xe này, kéo xuống cái mục khác này. Đó, cài đặt lùi xe không im lặng. Có nghĩa là mình tích cái này lên. Khi mình vào lùi mà nhạc vẫn hát. Đó. Ok.